Lâm Canh Tân nói với Triệu Lệ Dĩnh, chỉ cần em cần anh sẽ cúi mình trước mặt em vì sự yêu ái của em dành cho anh. Đêm hôm ấy, phim trường đã tắt đèn gần hết, chỉ còn lại vài ánh sáng lẻ loi hắt từ những chiếc đèn sân khấu chưa kịp dọn, dọi xuống nền gạch loang lổ, không khí lặng im, chỉ có tiếng gió lùa qua khe cửa khiến từng tấm rèm khẽ bay. Lâm Canh Tân đứng ở đó, đôi mắt sâu thẳm nhìn theo bóng dáng Triệu Lệ Dĩnh đang thu dọn đạo cũ của mình. Cả một ngày dài quay cảnh tình cảm, những cái ôm, những ánh mắt, những lời thoại như thật đã làm tim anh loạn nhịp. Bao nhiêu lần anh tự nhắc nhở, chỉ là diễn thôi, Canh Tân à, chỉ là diễn, nhưng càng cố tách biệt, anh lại càng bị cuốn vào. Và rồi, khi tất cả mọi người đã rời đi, chỉ còn hai người trong không gian tĩnh lặng, anh biết mình không thể kìm nén thêm. Anh bước chậm lại gần, giọng trầm thấp nhưng run run. Cô ngẩng lên, đôi mắt sáng nhưng mệt mỏi sau một ngày quay dài. Sao thế, vẫn còn cảnh cần bàn bạc à? Anh lắc đầu, khẽ thở ra một hơi thật sâu, như để lấy hết dũng khí trong đời. Và anh nói câu nói mà về sau sẽ trở thành ký ức không thể phai mờ. Chỉ cần em cần anh sẽ cúi mình trước mặt em, vì sự yêu ái của em dành cho anh. Không khí ngưng đọng, Triệu Lệ Dĩnh sững sờ, đôi bàn tay khựng lại giữa chừng. Trong ánh sáng mờ nhạt, gương mặt cô hiện rõ sự kinh ngạc lẫn bối rối. Cô khẽ cười gượng, anh đang nói gì thế? Nhưng ánh mắt Lâm Canh Tân không né tránh, nó cháy bỏng, nghiêm túc, thành thật đến mức người đối diện không thể coi là trò đùa. Anh nói thật đấy, anh không mong em đáp lại ngay bây giờ, chỉ cần trong một khoảnh khắc nào đó, em thấy cần, thì anh, Lâm Canh Tân này, sẽ sẵn sàng cúi mình, không phải vì yếu đuối, mà vì em xứng đáng với tất cả sự trân trọng ấy. Khoảnh khắc ấy, trái tim Triệu Lệ Dĩnh bỗng loạn nhịp. Trước khi thốt ra câu nói ấy, Lâm Canh Tân đã mang trong lòng biết bao ký ức. Anh nhớ lại ngày đầu tiên họ gặp nhau trên phim trường, khi cô gái nhỏ nhắn nhưng ánh mắt sáng ngời ấy bước vào. Không phải kiểu đẹp choáng ngợp, nhưng có sức hút kỳ lạ khiến anh ngay lập tức chú ý. Anh nhớ những lần cùng nhau đọc kịch bản đến tận khuya, khi cả đoàn đã mệt mỏi, Triệu Lệ Dĩnh vẫn kiên nhẫn từng lời thoại, chỉnh sửa ngữ điệu, không bao giờ qua loa. Sự chuyên nghiệp và nghiêm túc của cô khiến anh vừa khâm phục, vừa cảm phục. Anh nhớ có lần cô bị thương nhẹ khi quay cảnh ngã ngựa, cả đoàn nhốn nháo, còn anh thì gần như không kịp suy nghĩ, chỉ chạy ào đến, đưa tay đỡ lấy cô. Trong khoảnh khắc ấy, khi gương mặt cô tái nhợt nhưng vẫn cố mỉm cười trấn an, anh cảm thấy một nỗi xót xa khôn tả. Và anh cũng nhớ những lần họ cùng nhau diễn cảnh tình cảm. Ban đầu ngượng ngùng, cả hai đều giữ khoảng cách, nhưng dần dần, ánh mắt giao nhau lâu hơn, cái ôm siết chặt hơn, và mỗi lần đạo diễn hô, cắt, trái tim anh vẫn còn run rẩy. Có phải chỉ mình anh cảm thấy thật đến thế này không? Anh đã tự hỏi không biết bao lần. Câu trả lời chưa bao giờ rõ ràng. Triệu Lệ Dĩnh luôn giữ khoảng cách an toàn, lúc nào cũng thân thiện nhưng khéo léo để không vượt quá ranh giới. Nhưng chính sự dịu dàng và yêu ái ấy lại khiến anh không thể buông bỏ. Đã có những hôm, sau khi cảnh quay kết thúc, cô nhẹ giọng nói, anh diễn rất tốt, nhờ anh mà tôi nhập vai dễ dàng hơn. Chỉ một câu khen, một cái nhìn khích lệ, cũng đủ làm tim anh ấm áp cả ngày. Anh biết, với người ngoài, đó chỉ là lời xã giao, nhưng với anh, nó như một món quà vô giá. Chính vì thế, anh mới gọi đó là sự yêu ái. Yêu ái không phải là tình yêu công khai, nhưng là sự quan tâm đủ để khiến anh thấy mình đặc biệt, thấy mình muốn dốc hết lòng để đáp lại. Đêm nay, sau bao nhiêu lần kiềm nén, cuối cùng anh đã nói ra, không cầu xin, không đòi hỏi, chỉ là một lời hứa chân thành, chỉ cần em cần anh. Triệu Lệ Dĩnh lặng đi một hồi lâu, trong khoảng không gian im ắng của phim trường, chỉ nghe thấy tiếng tim cô đập dồn dập như muốn phá vỡ lồng ngực. Câu nói của Lâm Canh Tân vang vọng trong đầu, rõ ràng và tha thiết đến mức cô không thể giả vờ coi như chưa từng nghe. Cô vốn là người cẩn trọng, những năm tháng trong giới giải trí đã dạy cô rằng, càng nổi tiếng, càng phải biết giữ khoảng cách, cảm xúc riêng tư nếu phơi bày sẽ trở thành mồi ngon cho dư luận, và một khi đã lọt ra ngoài, chẳng thể thu về. Vì thế, cô thường chọn cách im lặng, che giấu, hoặc né tránh. Thế nhưng, hôm nay, Lâm Canh Tân lại nhìn thẳng vào mắt cô, trao cho cô một lời hứa lạ lùng mà tha thiết, chỉ cần em cần anh sẽ cúi mình trước mặt em, vì sự yêu ái của em dành cho anh. Cô mím môi, khẽ hít một hơi thật sâu rồi mới đáp, giọng nhẹ nhưng mang chút run rẩy, anh nói vậy, em không biết phải trả lời thế nào. Lâm Canh Tân không buồn, cũng không thất vọng, ngược lại, anh mỉm cười dịu dàng, như đã lường trước sự lúng túng ấy. Em không cần trả lời ngay, anh chỉ muốn em biết, anh thật lòng, vậy thôi. Triệu Lệ Dĩnh cúi đầu, khẽ cắn môi, trong tim cô, có một thoáng dao động khó gọi tên. Không khí giữa hai người có chút khác lạ, khi cùng nhau đọc kịch bản, đôi mắt họ vô thức chạm nhau rồi lại vội vã né tránh. Khi quay cảnh tình cảm, sự ngượng ngùng lộ rõ, cái ôm không còn hời hợt như trước, nhưng cũng không thể quá tự nhiên. Đạo diễn tinh ý,
nhiều lần nhíu mày, hai người sao hôm nay diễn kỳ thế, bình thường vẫn tốt cơ mà. Triệu Lệ Dĩnh đỏ mặt, còn Lâm Canh Tân chỉ cười trừ. Cả đoàn làm phim cảm nhận được điều gì đó, nhưng không ai dám hỏi thẳng. Buổi trưa, khi ngồi ăn cùng ekip, một đồng nghiệp vô tình trêu cảnh ôm sáng nay ngọt thật đấy, cứ như không cần diễn. Mọi người cười ồ lên, còn Triệu Lệ Dĩnh vội vàng cúi xuống bát cơm, che giấu đôi má ửng hồng. Lâm Canh Tân cũng không nói gì, chỉ im lặng gắp thêm đồ ăn cho cô, hành động nhỏ nhưng đủ khiến cả bàn xôn xao. Đêm về, Triệu Lệ Dĩnh nằm trên giường khách sạn, lòng rối bời. Câu nói của anh cứ vang vọng, chỉ cần em cần anh. Cô không phải người chưa từng trải qua tình cảm, cô biết yêu thương là gì, và cũng từng chịu đổ vỡ. Chính vì vậy, cô sợ bước vào một mối quan hệ mới khi bản thân chưa chắc chắn. Sợ những ánh mắt dò xét, sợ tin đồn, sợ dư luận biến tất cả thành trò tiêu khiển. Nhưng sự chân thành trong ánh mắt Lâm Canh Tân hôm qua lại khiến cô không thể phủ nhận. Đó không phải là một lời tán tỉnh thoáng qua, mà là sự dồn nén từ lâu, là nỗi lòng chân thật. Cô tự hỏi, liệu mình có đang rung động không, hay chỉ là do bị cuốn theo lời nói ấy. Trong những ngày tiếp theo, sự thay đổi giữa hai người càng rõ. Họ vẫn làm việc chuyên nghiệp, vẫn phối hợp ăn ý, nhưng đâu đó có một bức tường vô hình. Mỗi khi cùng nhau diễn cảnh tình cảm, bức tường ấy lại mỏng đi, để lộ những ánh nhìn ấm áp, những hơi thở gần kề. Một buổi tối, sau khi quay xong cảnh bi thương, Triệu Lệ Dĩnh khóc đến mức không kìm được. Khi đạo diễn hô cắt, cô vẫn nấc nghẹn. Lâm Canh Tân không do dự, bước tới ôm lấy cô. Trong vòng tay ấy, cô thấy an toàn lạ thường. Giây phút ấy, ký ức về câu nói kia lại ùa về. Anh thì thầm, chỉ đủ để cô nghe, em không cần cố tỏ ra mạnh mẽ trước mặt anh đâu. Trái tim cô run lên, nhưng rồi, rất nhanh, cô đẩy anh ra, khẽ nói, chúng ta, còn có cả đoàn đang nhìn. Anh gật đầu, nở nụ cười buồn, rồi lùi lại. Không lâu sau, những bức ảnh hậu trường bị rò rỉ. Cái ôm, ánh mắt, những cử chỉ quan tâm của Lâm Canh Tân dành cho Triệu Lệ Dĩnh lan truyền khắp mạng xã hội. Fan hâm mộ nửa tin nửa ngờ, truyền thông lập tức khai thác phim giả tình thật. Lâm Canh Tân dành sự yêu ái đặc biệt cho Triệu Lệ Dĩnh. Tin tức nổ ra như lửa gặp gió. Triệu Lệ Dĩnh đọc được, lòng bồn chồn. Cô không muốn tên mình và đồng nghiệp trở thành chủ đề bàn tán. Nhưng lần này, cô không thể phủ nhận, có điều gì đó thật sự tồn tại. Những ngày sau khi loạt ảnh hậu trường được tung ra, bầu không khí quanh phim trường trở nên ngột ngạt. Mỗi bước đi của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đều bị ống kính săm soi. Từng ánh nhìn, từng cái chạm tay vô tình cũng bị phóng đại thành bằng chứng tình cảm. Lâm Canh Tân dành ánh mắt si mê cho Triệu Lệ Dĩnh, chemistry bùng nổ. Phim giả tình thật, lời nói úp mở của Lâm Canh Tân gây dậy sóng. Ban đầu, Triệu Lệ Dĩnh cố gắng làm ngơ, cô vẫn tập trung vào công việc, giữ hình ảnh chuyên nghiệp. Nhưng dần dần, tin đồn trở thành áp lực. Mỗi lần mở điện thoại, cô đều thấy vô số bài viết, bình luận, thậm chí cả những fan quá khích công kích. Cô ấy lợi dụng anh ấy để PR phim, hay anh ấy đang bám lấy tên tuổi cô ấy. Đúng là chẳng có tình bạn nào trong giới giải trí cả. Những lời đồn độc địa như gai nhọn, cứa vào lòng. Một buổi tối, sau khi quay xong, Triệu Lệ Dĩnh ngồi một mình trong phòng nghỉ. Ánh đèn vàng hắt xuống, bóng cô in dài trên sàn, trông mỏng manh và cô đơn đến lạ. Cô lướt qua hàng trăm tin nhắn, tin tức, rồi buông điện thoại xuống, che mặt thở dài. Trái tim cô rối bời, mình làm gì thế này? Có phải vì sự mềm lòng mà đã khiến anh ấy hiểu lầm? Hay chính mình cũng đã vô tình rung động? Cô sợ rằng nếu bước tiếp, mọi thứ sẽ vượt ngoài tầm kiểm soát. Sợ rằng tình cảm, nếu có, sẽ trở thành gánh nặng cho cả hai. Trong khi đó, Lâm Canh Tân lại không né tránh. Khi báo chí hỏi dồn dập, anh chỉ cười điềm tĩnh. Cô ấy là đồng nghiệp tôi vô cùng trân trọng, có thể nói là một người đặc biệt đến mức nào? Anh im lặng vài giây, rồi đáp ngắn gọn, đặc biệt đến mức, chỉ cần cô ấy cần, tôi sẽ không tiếc bất cứ điều gì. Lời nói ấy chẳng khác nào lặp lại câu bộc bạch đêm hôm nào. Nó lập tức lan truyền trên mạng, trở thành chủ đề nóng. Người hâm mộ chia thành hai phe, một bên nhiệt liệt, đẩy thuyền, bên kia phản đối kịch liệt. Nhưng với Lâm Canh Tân, anh không quan tâm, anh chỉ muốn Triệu Lệ Dĩnh hiểu rằng, anh sẽ giữ vững lời hứa của mình. Một tối muộn, khi đoàn phim tan, Triệu Lệ Dĩnh chủ động tìm gặp anh. Họ ngồi ở bậc thang sau phim trường, nơi ánh trăng lấp lánh xuyên qua tán cây. Cô nhìn anh, giọng nghẹn nghẹn, anh biết những tin tức ngoài kia rồi chứ? Anh gật đầu, anh biết, vậy sao anh còn nói những lời như thế? Anh có hiểu nó khiến mọi thứ trở nên khó khăn thế nào không? Lâm Canh Tân quay sang, đôi mắt sáng rực dưới ánh trăng. Anh nói chậm rãi, từng chữ như khắc sâu. Anh hiểu, nhưng anh không muốn em phải một mình chống chọi với dư luận. Anh muốn để mọi người thấy, anh không né tránh, anh muốn họ biết rằng, anh thật lòng. Cô run lên, đôi bàn tay siết chặt vạt áo. Nhưng em sợ, em không chắc mình có thể. Anh đặt tay lên vai cô,
nhẹ nhàng. Em không cần phải chắc chắn gì cả, chỉ cần một điều, khi nào em cần, chỉ cần gọi tên anh sẽ đến. Dù cúi mình, dù chịu bao nhiêu áp lực, anh cũng sẽ chấp nhận. Khoảnh khắc ấy, Triệu Lệ Dĩnh không kìm được, đôi mắt long lanh ướt át. Đêm ấy, cô khó ngủ, trong lòng là một trận chiến giữa lý trí và tình cảm. Lý trí bảo cô hãy giữ khoảng cách, bảo vệ sự nghiệp, tránh sóng gió. Nhưng trái tim thì run rẩy, mách bảo rằng anh thật sự chân thành và cô chưa từng thấy ai kiên nhẫn như vậy. Câu nói, chỉ cần em cần anh, như một bản nhạc vang đi vang lại trong đầu. Và lần đầu tiên, cô tự hỏi, nếu một ngày mình thật sự cần, liệu mình có đủ can đảm để gọi tên anh không?